đến với tuyển tập văn thơ nhạc của nhóm bút Mây Ngàn thuộc chi hội văn học nghệ thuật phố núi Tánh Linh, Bình Thuận. Lòng tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn bao giờ hết, trong tình cảm yêu thương ra rước dân trào niềm tin vô bờ bến mà các anh em văn nghệ sĩ nhóm bút Mây Ngàn đã trải lòng mình bằng trái tim nhiệt huyết tâm linh với văn thơ nhạc góp cho đời cùng với bạn bè bốn phương, phải nói đến là đầy đủ, thật là trí tuệ. Đúng vậy, lời nói của xứ sông là tiếng khe ngàn róc rách, lời cỏ cây là tiếng xào xạc đêm trăng, lời chim chóc là âm thanh của ban mai trên vòm lá ríu ran, lời cuộc sống là tiếng cười dịu dàng nắp sao vành nón trắng. Không thể ở mãi bên khe ngàn, ở mãi với đêm trăng, ở mãi dưới vòm lá và dừng lại bên vành nón nghiêng che, nên đành mượn ý để tả tình, mượn lời mà giữ cảnh, để may ra mai sau còn gặp lại ngày xưa của mình qua những trang văn thơ nhạc. Nhóm bút Mây Ngàn của chúng tôi, mỗi người một sở năng, mỗi người một góc nhìn, cùng lưu giữ cảm xúc của mình bằng một bút pháp riêng, để rồi cùng gặp nhau trong cuộc chơi văn chương chữ nghĩa. Các tác phẩm trong tuyển tập văn thơ nhạc là kết quả sự tự đánh giá và chọn lựa của mỗi tác giả. Nó hầu qua tự khái quát và giới thiệu về mình với bạn bè gần xa. Nhà văn Trần Duệ với một cuộc đời trong tuổi 51. Bên kia sườn cuộc đời nhìn lại mình, thơ không hay, rượu chưa say, không biết cách làm giàu, không năng khiến chỉ huy, có chăng nợ trần gian chưa trả. Còn chuyện xóm núi thì hàng ngày tiếng chuông lại được ngân vang dội vào vách núi để đến với xóm Lâm Tặc, thì một câu nói đã trở thành lời nguyền: ăn của rừng rưng rưng nước mắt. Và cùng với họp mặt thì phải thều thào: tôi ân hận là không mời bà ấy. Nhà văn Nam Hưng, thơ cảm tác Lầu Ông Hoàng. Đường lên dốc đá trên ven, bâng khuâng nhẹ bước lên thềm tháp xưa. Ngại ngùng khách vắng người thưa, hoang tàn đổ nát dấu xưa đâu rồi. Đường lên dốc đá chơi vơi, câu thơ vang vọng một thời nhớ ai. Tiếc thương dấu cũ u hoài, Lầu Ông Hoàng đó đến hai ông hoàng. Lâu đài cũ đã tan hoan, câu thơ mặc tử đàng hoàng lên ngôi. Mây với nước, biển với trời, cỏ cây hoa lá, núi đồi và ta. Gặp ghen lối nhỏ đường xa, xưa hàn mặc tử đã qua lối này. Mơ màn gió thoảng mây bay, biển xuân sao sóng lồng đầy tình thơ. Bàn hoàn cứ ngỡ trong mơ, trăng xuân đang tắm bên bờ biển trăng. Rồi căn nhà cuối bãi, một chuyện ngắn loay hoay với quan rắn độc để dẫn đến một truyền thuyết về dòng sông.
mà người dân nơi đây đã đọc trại với cái tên Đạ La Nga, thành một con sông La Ngà rồi quyển lấy nến trăng. Sánh ra từng giọt nến hòa trong trăng ngọt mềm, ta dìm vào đây cóc cả một làng môi êm. Đêm trung du thao thức với dáng núi phong trần, nửa đời thơ lần đần nên lại về trong trăng. Nhà văn Lương Văn Lệ với chuyện Thành Đơn. Nhiều người lặng lẽ lao nước mắt, ai cũng thấy như mình có lỗi trong chuỗi đời bất hạnh của bên. Rồi đến chợ chữ chờ đời thì sao, chỉ biết lặng lẽ thở dài mà thôi. Vâng, chính vì thế đồng tiền trong tay mỗi người như tìm kiếm một chút khơ may để cứu chuộc lại lỗi lầm. Dù vẫn biết chẳng còn gì trong ấy, mà đó là chuyến xe cuối cùng trong ngày. Để đến với mặt đất không bằng phẳng, thì tôi đã hiểu giá trị của một ngọn đuốc không chỉ ở chỗ nó đã cháy ra sao, mà còn ở chỗ nó sẽ tiếp tục cháy như thế nào để không bị tàn lụi đi, đồng thời cũng không thiêu rụi những gì không đáng cháy. Như thế là sương khói, cả âm rung tan thành một làn sương mỏng, giặt giờ bay trên bãi tha ma. Để rồi Lương Văn Lễ còn có cả thu và gửi em người con gái bớt than. Sắp đến trưa cành thu nửa thôi, thay xanh đội xám một cung đời. Hương trót vui xưa miền gió lạ, rớt lại quần mây dày đỏ trời. Nhà cá trăng rời thu nửa thôi, mi công khép lệch một khung trời. Sóng kêu xích lại đôi bờ quạnh, không một đò đưa cũng mất người. Khu dấu chân rời thu nửa thôi, nụ hồn cháy bọc lạc môi người. Đời đã say đâu mà trăng tóc, người về lặn bóng giữa sương rơi. Núi sạp mặt cắn hoàn hôn tóe máu, em thù rừng về đốt phố đòi cơm. Miến bát mẹ đẩy xô đời giống bao, một ngày no thọ biết mấy là ơn. Sông nổi gió khói lam chiều hoàng loàn, màu cho than lem lút vạn gia thơm. Em lầm lỗi trong kiếp người khôn nàn, đen đua đời không trăng nổi màu cơm. Ta nhàn nhã với thứ đời kiêu hãnh, chuyện áo cơm chưa khô lụy bao giờ. Đêm dăm nhiều phủ che đời bất hạnh, trước em rời bóng tắt ngắm hồn thơ. Trước em rời bóng tắt ngắm hồn thơ. Đến với một nhà thơ nữ Võ Thị Bích Phượng, ta cũng sẽ thấy dưới mái trường thân yêu đã xuất hiện một hòn vọng tuyết. Cùng với những tứ thơ
có dáng vẻ đầy tình yêu thương. Tháng, tháng năm cùng với đêm khoảnh khắc hóa bụi trăng núi, đến cùng vần điệu lỗi nhịp dán sung. Người yêu ta chối bỏ người, yêu người ta nhận bằng mười khổ đau. Vì yêu đành phụ phàn nhau, trái tim lỗi nhịp nỗi sầu riêng mang. Đêm của mình trong chiếc áo mùa đông, nghe ra buốt vô rằng như trăng khuyết. Khi trở dắt thay âm lòng nao nức, phải xuân về hoang họ sớm mai không. Vàng rực mai hay nắng xuân hồng, thắp sáng cả góc vườn quang ngó. Anh đào nở ai pha màu thịt đó, sao cháy lòng như môi chia tay. Cả một thời gian lắc củi thơ ơi, bóng ào ạt kế về âm ấp nhớ. Đêm cuối đông soi hồng bên bếp lửa, dáng mẹ ngồi nấu bánh tối 30. Con như buồm theo gió mãi ra khơi, bao tháng năm gặp mình trong gian mẹ. Chiếc bánh trưng còn xanh màu tăm bé, chẳng có gì xanh được mẹ ơi. Xin cảm ơn truyền thuyền xa xôi, thương cổ tích đời thường lãng lưu vươn vân mai. Trong sâu thẳm lòng con lên tiếng gọi, được trở về bên mẹ gói bánh xuân. Đến với nhà thơ Dương Ngọc Việt, anh còn có cả chuyện ngắn Đóa Hoa Rừng Anh Yêu. Anh cứ thầm nghĩ em là hiện thân của những bông hoa tươi sắc ngát hương, là hình tượng tiêu biểu của những con người lâm nghiệp. Anh không gọi tên em đâu nhé, mà sẽ âu yếm gọi theo cách của riêng anh. Em, Đóa Hoa Rừng Anh Yêu. Với tình cảm dạt dào yêu thương con người, thiên nhiên chân chất của anh đã vang lên những ngữ điệu mà chữ nào cũng là vần thơ, vần nhạc gắn chặt vào nhau để cho ra những giai điệu mang âm thanh trầm lắng, say đắm lòng người như Về Gia An, Nơi Ấy Là Quê Hương, vân vân, mà nhạc sĩ Quan Đẩu đã phổ nhạc. Trong tình yêu, anh đã thố lộ một điều dễ chấp nhận: lỡ làn chúng ta 17 năm xa cách về hành đức, nửa đời hướng dương. Điểm chung, quán chiều, cây đòn gánh ký ức, với niềm lo âu thiên liên cùng với lang thang trên màn. Đến tháng năm còn, về với quê em, giờ ngàn đêm đợi chờ để rời theo hàn mộng tươi đến nhớ về phố biệt. Ta lưỡi hẹn chưa về thăm phố biển, nghe sóng lòng rào rạt vỗ nhớ thương. Buồn lên tiếng thở dài trong túi áo, càng thương ta ra giết nỗi niềm riêng.
nhớ góc phố, nhớ đường hoa kỷ niệm, nhớ cả thi chiều loang nắng cầu soi. Em thả bước tóc màu bay dập phố, mắt đồi dương thương nhớ mây cho vừa. Ta hợp lặng trong vòng xoay cuộc sống, mảnh đời thơ vật vã giữa nhân gian. Bao ước mơ bay theo từng mơ ước, khi đôi tay trắng yếu nắm tơ trời. Một hạnh phúc giản đơn giờ xa ngay, chuyện bình thường cũng ngót mắt vù bay. Xin thứ lỗi mai về vô biên, tâm sự no đầy thành phố thăng hoa. Xin thứ lỗi mai về vô biên, tâm sự no đầy thành phố thăng hoa. Điều đáng trân trọng và được nhắc tới đó là thơ anh Dương Ngọc Việt đã và đang được các nhạc sĩ để ý tới. Đến với nhạc sĩ Trịnh Sương Khánh, ca khúc của anh tràn đầy cung bậc thanh âm trầm bổng trong từng bài thơ mà anh đã phổ, với những giai điệu mượt mà mang âm hưởng quê hương đã vang ngân vang xa đến với bạn bè bốn phương. Cùng cảm nhận nơi anh có một sức trẻ năng động mà quê hương phố núi Lạc Tánh, Tánh Linh đã sản sinh ra những con người đồng cảm với thơ văn nhạc của nhóm bút Mây Ngàn ngày càng đậm thắm tình yêu quê hương da diết.